các bạn, đây là cái dĩa tàu hũ kia mình ghim sơ tế ha. Đó, các bạn thấy rất là bắt luôn ha. Cái này mình ăn với cơm ha, tại dưa rau luộc được các bạn, rất là bắt luôn, mà ăn nó đỡ ngán nữa các bạn. Mình đã cho thêm một ít mè ha. Cho nên cho nó thơm á các bạn ha. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái món là tàu hũ ki mình ghim sơ tế nha các bạn. Trước tiên thì mình sẽ có đây là 300g tàu hũ ki tươi nè, tàu hũ ki cộng nè các bạn. Thì gia vị thì mình sẽ có đây là sơ tế ha, đường, muối, bột ngọt, tương ớt với lại một ít hành bồ rô mình đã băm sẵn rồi nè các bạn. Mời các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Bây giờ trước tiên thì mình sẽ đi cắt cái phần tàu hũ ki cộng này ra các bạn. Các bạn cắt những cái miếng vừa ăn như thế này ha. Rồi mình sẽ đem đi chiên nha các bạn. Rồi giờ mình đã cắt xong rồi nè các bạn ha. Những cái khúc nhỏ nhỏ như thế này là vừa ăn nè. Giờ mình sẽ đem đi chiên nha. Sẽ bắt cái chảo lên trên bếp nha các bạn để dưới chảo cho nó nóng ha. Thì mình sẽ cho dầu vô nha. Các bạn cho dầu hơi nhiều nhiều ha, để mình chiên cái phần tàu hũ của mình cho nó mau dễ nha các bạn. Thì các bạn cứ để như thế này nè, các bạn để lửa vừa vừa thôi nha, đừng có quá lớn mà cũng đừng quá nhỏ. Nhỏ thì mình chiên rất là lâu, còn mà lửa mà lớn thì mình chiên nó rất là mềm, nó dễ bị khét đó các bạn. Cái tàu hũ ki tươi này á, nó có hai loại các bạn. Cái loại này thì cộng ha, còn cái loại kia thì lá nó sẽ bự hơn này. Các bạn không có tàu hũ ki tươi á thì các bạn cũng có thể xài hũ ki khô ha. Khô thì mình ngâm cho nó mềm ra. Rồi bây giờ tàu hũ của mình nó đã vàng rồi nè các bạn, nó vàng hơi hơi gì thì các bạn cứ chở đi ha. Đó. Nó rất là mau vàng các bạn. Các bạn nó chiên nó vàng hết ha, thì mình sẽ để qua một cái giấy thấm dầu các bạn, cho nó rút bớt dầu nha. Nó vàng hơn gì là được rồi nè các bạn đừng chiên nó vàng quá nó sẽ dễ bị khét ha. Vừa vàng tới là được nha các bạn. Rồi bây giờ mình đã chiên xong rồi nè các bạn. Bây giờ bắt đầu mình đi làm cái nước sốt ha. Bây giờ mình sẽ tận dụng cái chảo hồi nãy mình đã chiên tàu hũ luôn đó các bạn, tàu hũ ki á các bạn. Sử dụng cái chảo này luôn ha, tại vì nó còn một ít dầu.
Mình sẽ cho hành bô rô vô đây mình phi cho thơm nha các bạn. Các bạn phi hành cho thơm thì mình tắt lửa nha. Hành bô rô á các bạn. Rồi bây giờ nó đã thơm rồi, mình tắt lửa. Đây là 2 muỗng canh sơ tế nè các bạn, mình sẽ cho vô đây. Một muỗng canh tương ớt ha. Sơ tế này mình làm nhà các bạn cho nên nó không có cay không, cho nên mình sẽ sử dụng nhiều. Rồi mình sẽ sử dụng cái muỗng này nè các bạn, mình sẽ sử dụng 1,5 muỗng ha muối. Một muỗng bột ngọt các bạn. Một muỗng rưỡi súp đường ha, mình sử dụng cái muỗng nhỏ này thôi. Rồi bây giờ mình sẽ cho nước tương vô đây, hồi nãy mình quên giới thiệu với các bạn là có nước tương ha. Thì các bạn cho vô đây 3 muỗng nước tương các bạn. Rồi giờ mình sẽ bắt bếp lên mình làm cái sốt này ha. Các bạn làm cho nó bắt bếp lên ha, các bạn để lửa vừa vừa thôi, đừng có quá lớn. Rồi mình sẽ để cho cái tất cả các gia vị này ha nó tan ra, nó sánh lại một xíu các bạn. Giờ để mình nêm thử coi nó vừa ăn chưa nha các bạn. Khẩu vị của mình gì thì nó đã vừa, còn khẩu vị gia đình của các bạn như thế nào thì các bạn có thể gia giảm gia vị theo ý của mỗi gia đình ha. Nếu mà các bạn nào mà muốn ăn cay hơn á thì các bạn có thể thêm ớt nha. Rồi giờ nó đã sánh lại rồi, mình sẽ cho nó vào đây, cái phần tàu hũ kỳ của mình vô đây nha các bạn. Các bạn để vô ha, các bạn trộn nó lên cho nó thấm hết gia vị vô đây nha các bạn. Cho nó rút lại ha. Các bạn thấy cái màu nó rất là đẹp ha. Cái này thì các bạn ăn với cơm rồi và nó cũng rất là đỡ ngán nha các bạn. Cái món tàu hũ ki mình ghim sơ tế ha, các bạn thấy nó có cái màu rất là bắt mắt ha, nó nước nó sệt gì nè các bạn. Đó, cái này mình chấm với dưa đồ rất là ngon nha các bạn, rau rồi ha. Các bạn để một nước vậy thôi ha. Các bạn thấy em là hấp dẫn luôn ha, rất là bắt luôn các bạn. Thì đến đây cái món tàu hũ ki mình ghim sơ tế thì đến đây thì cũng đã hoàn thành. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo nha.